Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn ở kênh của mình. Như một số bạn cũng đã biết là kênh của mình chuyên chia sẻ về những kiến thức về đồ họa cũng như là phần mềm thiết kế, đó là phần mềm Photoshop và Illustrator. Ngoài ra mình còn chia sẻ một số cái phương pháp mà mình tạo hình minh họa với hai phần mềm này. Nếu các bạn là lần đầu tiên đến với kênh của mình thì đừng ngần ngại nhấn like, share và subscribe kênh để ủng hộ cho mình để kênh của mình ngày càng phát triển hơn nhé. Và ở clip hôm nay thì mình xin chia sẻ cùng các bạn cái quá trình mình tạo hình minh họa với phần mềm Illustrator. Nào, mời các bạn cùng theo dõi nhé.
chia sẻ cùng các bạn cái quá trình mình tạo hình minh họa với phần mềm Illustrator. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc gì thì hãy comment ở dưới phần bình luận để cho mình có thể giải đáp cho các bạn nhé. Và đừng quên là nhấn nút like, share, subscribe kênh để ủng hộ cho mình, để kênh của mình ngày càng phát triển hơn. Bye bye, chào tạm biệt các bạn, hẹn các bạn ở những clip tiếp theo.